Trong đạo Phật, sự cứu rỗi không do nơi một vị thần linh mà là do trí tuệ. Khi tâm của mình thấy một đối tượng ưa thích, mình bị cái dục kéo theo tức thì. Hà tất độc ngũ dục. Có 5 thứ dục mà những người chạy theo 5 thứ dục ấy sẽ khổ ngất ngư. Đó là giàu sang, sắc dục, danh vọng, thức ăn ngon và ngủ nghỉ vô độ. Những thứ ấy mình biết rằng ăn vào thì sẽ đau khổ, nhưng không ăn không chịu nổi. Mình nghĩ cứ ăn đi, rồi sau đó tìm thuốc uống sau. Vi khả tuyệt ngũ dục. Vi là đi ngược lại, tuyệt là chấm dứt. Thấy được sự giả dối của đam mê thì sẽ chấm dứt được đam mê. Thì nãi vi dũng sĩ. Cái đó mới đích thực là một chàng dũng sĩ. Người tu là một chiến sĩ. Người chiến sĩ ấy tuy hiền nhưng có sức mạnh. Chiến thắng được tham dục là chiến thắng lớn lao nhất. Chiến thắng được ham muốn của mình và đạt tới tự do thì gọi là một người dũng sĩ. Là người tu, mình phải trở thành một dũng sĩ, và thanh gươm của người dũng sĩ là thanh gươm trí tuệ, lưỡi gươm cắt phăng mọi phiền não và tham dục. Trong mỗi người cũng có một nhà tu sĩ. Dù là trai hay gái, dù già hay trẻ, đều có trong mình một nhà tu sĩ muốn tu tập để trở thành người tốt. Đó là Phật tính. Ai cũng muốn tu để trở thành người hiền, nhưng sở dĩ không tu được là vì không có điều kiện, chứ không phải vì mình không muốn tu. Và trong mỗi người cũng đều có một nhà nghệ sĩ có khả năng thưởng thức những cái hay, cái đẹp. Con người nghệ sĩ trong ta chưa bao giờ chết. Khi mình ngồi ngắm một buổi bình minh sáng đẹp, đó là người nghệ sĩ trong ta đang hành động. Trong mỗi chúng ta đều phải có một người chiến sĩ. Muốn chiến thắng, trước hết là chiến thắng những yếu kém và khổ đau của mình. Người chiến sĩ đi đôi với người tu sĩ, người chiến sĩ đi đôi với người nghệ sĩ. Mình phải cho người chiến sĩ trong mình một cơ hội. Thanh gươm của người chiến sĩ là thanh gươm trí tuệ cắt đứt được hết mọi phiền não. Này gươm trí tuệ mài đây, bao nhiêu phiền não cắt ngay cho rồi. Không đợi tới ngày mai, mình phải cắt đứt phiền não ngay ngày hôm nay, để không bị dây dưa, bị trói buộc vào tình trạng hệ lụy. Con người chiến sĩ trong mình rất muốn vượt thoát, con người tu sĩ trong mình rất muốn vươn lên, nhưng mình cứ để tình trạng đó kéo dài chưa chấm dứt được. Người chiến sĩ trong ta chưa hành động, chưa có quyết tâm cao, nên người tu sĩ trong ta vẫn còn bị giam cầm. Người chiến sĩ phải tranh đấu để giải phóng cho người tu sĩ trong mình. Chuyện này cần phải làm ngay trong giây phút hiện tại, không đợi tới chiều mà là ngay bây giờ. Ta phải quyết tâm không đi theo con đường đó nữa. Ta đã bị thói quen nghiện ngập rượu chè, ma túy hay sắc dục kéo đi từ bao nhiêu năm tháng. Ta không muốn kéo dài nữa. Ta phải lấy thanh gươm trí tuệ cắt đứt chúng ngay bây giờ. Đó là tiếng nói của chàng dũng sĩ trong ta. Phải cho chàng dũng sĩ một cơ hội, phải để chàng dũng sĩ rút gươm ra ngay trong giây phút hiện tại. Phù tùng ái nhuận trạch, tư tưởng vi tư mạng, ái dục thâm vô đệ, lão tử thị dụng tăng. Dòng suối ái dục thấm vào tư duy, mong cầu và nhận thức để lớn mạnh và quấn vào nhau. Nguồn suối ái dục sâu không đáy kia làm cho cái già và cái chết tăng trưởng một cách rất là mau chóng. Phù tùng ái nhuận trạch. Theo lẽ thường thì dòng ái dục kia thấm vào trong dòng sông tâm thức của mình và làm cho tư tưởng vì tư mạng, những tư duy, mong muốn và nhận thức nhiễm màu của ái dục lớn lên và quấn vào nhau. Ái dục thâm vô đệ, ái dục sâu và không có đáy, lão tử thị dụng tăng. Do ái dục mà cái già và cái chết tới rất mau. Sở sinh chi bất tuyệt, đảng dụng thực tham dục, dưỡng oán ít khưu trùng, ngu nhân thường cấp cấp. Những cành nhánh của cây ái dục cứ tiếp tục sinh trưởng không ngừng nghỉ, cũng bởi vì chúng được nuôi dưỡng bằng thực phẩm ái dục. Thực phẩm này nuôi dưỡng oán hận, thành từng gò từng đống. Người thiếu trí tuệ thì cứ miệt mài đi về hướng ấy. Sở sinh chi bất tuyệt, những cành nhánh sinh ra không chấm dứt. Đảng dụng thực tham dục, tại vì được chăm bón và nuôi dưỡng bằng nguồn thực phẩm tham dục, nên cành lá của cây ái dục càng ngày càng vươn lớn. Dưỡng oán ít khưu trùng. Ít là làm cho lớn lên, khưu là đồi đất, đống đất, trũng hay chủng là những gò mả.
Ái dục nuôi dưỡng oán hận thành gò thành đống. Ngu nhân thường cấp cấp. Ngu nhân là người không có trí tuệ. Cấp cấp là miệt mài bận rộn. Những người không có trí tuệ cứ miệt mài bận rộn đi về phía đó. Bài kệ mô tả ái dục như một loài cây. Nhờ nguồn thực phẩm tham dục nên cây ái dục cứ tiếp tục lớn lên và không ngớt sinh ra những cành nhánh mới. Và vì vậy những khổ đau, oán hận cũng càng ngày càng chất chồng như những gò đống. Ấy vậy mà những người không có trí tuệ vẫn cứ miệt mài đi về hướng đó. Tuy ngục hữu câu diệt, tuệ nhân bất vị lao. Ngu kiến thê tự tức, nhiễm trước ái thầm lao. Trong ngục thất có gông có cùm, nhưng người có trí tuệ không thấy những dụng cụ này là thứ gông cùm vững chắc nhất. Cái loại gông cùm ái nhiễm cột người ta vào hệ lụy mới là loại gông cùm kiên cố. Tuy ngục hữu câu diệp, câu là móc làm bằng đồng bằng sắt. Chữ diệp có thể là chữ tỏa viết nhầm. Tỏa có nghĩa là cái khóa. Tuệ nhân bất vị lao. Những người có trí tuệ không cho đó là những thứ kiên cố nhất. Ngu kiến thê tử tức. Ngu chỉ những người không có trí tuệ. Thê tử là vợ con. Ý nói tới vòng hệ lụy ái dục. Tức là bị chặn đứng lại. Nhiễm trước ái thầm lao. Nhiễm trước là vướng vào và bị ô nhiễm. Thầm là rất, very. Lao là kiên cố, solid. Vướng vào ái dục, đó mới thực là vướng vào thứ gông cùm kiên cố. Những thứ gông, thứ khóa này, các bậc thức giả thấy rằng chúng còn kiên cố hơn cả những dụng cụ kiềm tỏa trong lao tù. Chúng là những vòng luẩn quẩn của vợ con, thân quyến và ái tình mà bao nhiêu người không có trí tuệ đang bị vướng vào. Khi người ta đã bị giam cầm bởi chúng thì bao nhiêu chí khí đều bị tiêu tán hết, chí nguyện cũng xa rời, mà con đường lý tưởng cũng không thể đi tiếp được. Mình không dám nói, không dám làm, vì nếu mình nói, mình làm thì mình sợ sẽ động tới an nguy của vợ con hoặc chồng con mình, của những người mình thương. Lúc đó khác nào mình đang bị bịt miệng, còng tay và trói chặt bằng những cái gông cùm còn vững chắc hơn cả những cái gông bằng đồng, bằng sắt. Chính vì vậy, những người làm cách mạng thường sống độc thân để hoạt động. Vì khi sống độc thân, họ có can đảm nói và làm những điều họ cho là đúng để đem lại giải phóng và an vui cho đất nước. Cuộc sống độc lập đó cho phép họ sống thực sự là một đấng hào kiệt, tự do tung hoành mà không bị vướng bận bởi vợ chồng, con cái hay ái tình. Những người ngoài đời muốn làm cách mạng còn phải xa lìa ái dục, huống chi là người có chí hướng độ đời như Siddhartha. Tuệ thuyết ái vi ngục, thâm cố nan đắc xuất. Thì cố đương loạn khí, bất thì dục năng an. Người có trí tuệ thấy ái dục là một ngục tù kiên cố khó thoát ra khỏi. Người ấy biết rõ rằng phải đoạn trừ ái dục thì mới thực sự được an vui. Tuệ thuyết ái vi ngục. Những người có trí tuệ nói rằng ái dục là ngục tù, thâm cố nan đắc xuất. Nó sâu vững khó mà đi ra khỏi. Thì cố đương đoạn khí. Vì vậy cho nên phải chấm dứt, phải buông bỏ. Bất thị dục năng an. Không vướng vào ái dục thì mới thực sự có an vui. Bài kệ này tiếp nối bài kệ trên với hình ảnh ái dục như ngục tù sâu vững. Những người muốn đạt tới giải thoát an vui cần tìm cách thoát ra khỏi nó. Bài kệ nhắc tới sự thực tập đoạn khí, tức là chấm dứt và buông bỏ những đối tượng của dục vọng. Kiến sắc tâm mê hoặc, bất duy quán vô thường. Ngu dĩ vi mỹ thiền, an tri kỳ phi chân. Thấy sắc mà bị mê hoặc, đó là vì không biết quán vô thường. Kẻ u mê tưởng rằng cái sắc ấy là một cái gì lành và đẹp, không biết rằng cái bóng dáng bên ngoài kia không chứa đựng được một cái gì bền bỉ và chắc thật bên trong nó. Kiến sắc tâm mê hoặc. Nếu thấy sắc mà tâm của mình bị mê hoặc, bị cuốn theo là tại vì bất duy quán vô thường. Mình không có tuệ giác vô thường. Ngu dĩ vi mỹ thiền. Ngu là những người không có trí tuệ. Những người thiếu trí tuệ cho đó là đẹp, là lành. An tri kỳ phi chân. Không biết nó không phải là cái gì chân thật. Trong bài kệ 11, chúng ta đã học rằng chỉ có tuệ giác mới giúp mình đào được gốc rễ của cây ái dục.
Tuệ giác này là tuệ giác vô thường, vô ngã, khổ và bất tịnh. Nếu không có tuệ giác thì cái thấy của mình là vọng tưởng, là cái thấy đảo ngược, perverted view. Mình thấy là thường, là ngã, là lạc, là tịnh, trong khi chúng là vô thường, là vô ngã, là khổ, là bất tịnh. Văn dịch rất hay. Bài kệ có chứa cả 3 chữ: chân, the truth; thiện, the good; và mỹ, the beauty. Còn hay hơn nữa khi bài kệ cho ta một cái thấy rằng bởi vì cái sắc, đối tượng của ái dục, là không thật, phi chân, như những ý niệm thường, lạc, ngã, tịnh của ta, nên nó cũng không đẹp, mỹ và lành, thiện. It's not true, it's not good either, and it's not beautiful either. Sắc có thể dịch là nhan sắc, tức là vẻ đẹp bề ngoài. Vẻ đẹp có thể quyến rũ và mê hoặc tâm mình. Người có trí tuệ thấy nó là cái cần phải xa lìa và buông bỏ. Nhưng hầu hết con người của xã hội này đang đua nhau chạy theo nó. Chỉ cần nhìn vào các thành phố là mình thấy rõ điều đó ngay. Sản phẩm làm đẹp cho đàn bà và đàn ông đang bán rất chạy. Khắp nơi nơi, những tiệm bán mỹ phẩm mọc lên như nấm. Chúng ta hãy tưởng tượng tới sự nực cười của nước hoa. Mình rất hôi, nhưng nếu rải vào vài giọt nước hoa thì nó sẽ át mùi hôi đi, và mình tưởng rằng mình thơm thật. Khoa giải phẫu thẩm mỹ cũng đang rất thịnh hành. Bao nhiêu người đang tới đó để bơm chất hóa học vào trong ngực, trong mặt cho phình lên, cho đẹp, và nhờ dao kéo gọt tỉa chỉnh trang những khiếm nhã trên thân thể. Người nào cũng muốn trang điểm cho vẻ ngoài thêm hấp dẫn, nhưng bên trong thì không có gì thật cả. Đó gọi là phi chân, là không có thật mà mình tưởng là nó thật, nên mình tin là nó lành và đẹp. Hình dáng bên ngoài đó không chắc thật, mai mốt nó sẽ không còn như vậy nữa. Vì vậy cho nên ta không nên vướng vào nó. Vô thường là một trong 4 phép quán quan trọng chúng ta cần thực tập sâu sắc để thực sự vượt thoát được ngục tù của ái dục. Cái gì thật sự mỹ, thật sự thiện, thì trong đó phải có chân. Dĩ dâm lạc tự lý, thí như tàm tác kiện, trí giả năng đoạn khí, bất hễ trừ chúng khổ. Tự nhốt mình trong sắc dục thì cũng như con tằm kéo chiếc kén tự mình giam hãm lấy mình. Bậc trí giả có khả năng đoạn trừ và buông bỏ dục tưởng, không thiết tha gì đến cái đối tượng ái dục, cho nên mới tránh thoát khỏi mọi khổ nạn. Dĩ dâm lạc tự lý. Dâm lạc là lạc thú của dâm dục, tự lý là tự nhốt mình, lấy lạc thú của dâm dục mà tự nhốt mình vào. Thí như tàm tác kiện. Tàm là con tằm, kiện là cái kén. Tự nhốt mình vào dâm dục cũng giống như con tằm làm ra cái kén để tự giam mình. Trí giả năng đoạn khí. Trí chỉ những người có trí tuệ, đoạn là cắt đứt, khí là buông bỏ. Những người có trí có khả năng cắt đứt và buông bỏ. Bất nghệ trừ chúng khổ. Có thể đọc là nghệ hay hệ. Nghệ có nghĩa là nhìn trừng trừng, nhìn chăm chăm, nhìn một cách tức giận. Kẻ trí giả không nhìn chăm chăm vào chuyện đó, nên có thể diệt trừ được tất cả mọi khổ nạn, trừ chúng khổ. Đặc điểm của kinh là sử dụng nhiều hình ảnh rất tuyệt diệu. Một trong số đó là hình ảnh con tằm kéo cái kén làm thành tù ngục để tự giam hãm nó. Khi nghiên cứu và so sánh với bản tiếng Pali, chúng ta thấy trong bản Pali không dùng hình ảnh của con tằm với cái kén, mà dùng hình ảnh con nhện với cái lưới của nó. Lưới nhện là Makataka Chala. Chala là cái lưới, kén tằm là Kosakimi. Có lẽ dịch giả muốn sử dụng một hình ảnh thân thuộc với người Trung Quốc hơn. Vì vậy, hình ảnh cái lưới nhện được thay thế bằng hình ảnh cái kén tằm. Tuy nhiên, cả hai hình ảnh đều cùng diễn tả một hành động của kẻ thiếu trí tuệ. Đó là tự giam mình trong tù ngục của dâm dục, cái nhà tù do chính họ tự tạo ra mà không phải ai khác. Người trí thì có khả năng chấm dứt và buông bỏ, không đói hoài tới sắc dục, cho nên có thể diệt trừ được tất cả khổ nạn. Tâm niệm phóng vật giả, kiến dâm dĩ phi tình, ân ái ý thịnh tăng, tùng thì tạo ngục lao. Kẻ có tâm ý phóng đãng khi nhìn vào một đối tượng ái dục thì có thể cho đó là một cái gì tinh khiết, không biết rằng sự tăng trưởng lớn mạnh của ái ân
sẽ đem tới bao nhiêu hệ lụy, tù ngục kiên cố sau này. Tâm niệm phóng dật giả. Giả là những người có tâm niệm phóng dật, buông lung phóng đãng. Kiến dâm dĩ vi tình. Kiến là thấy, là cho rằng. Dâm là những đối tượng của ham muốn. Họ cho rằng những hình ảnh, những đối tượng của ham muốn là những cái gì trong sạch. Ân ái, ý thịnh tăng. Ân ái ý là tâm niệm ân ái. Thịnh tăng là tăng trưởng mạnh mẽ. Vì thấy đối tượng của dâm dục là trong sạch, nên tâm ân ái càng ngày càng lớn mạnh. Tùng thị tạo ngục lao. Từ nguyên do đó mà chế tác ra ngục tù kiên cố sau này. Nhà tù đó không phải do người khác, mà do chính mình làm ra. Giống như con tằm làm ra cái kén, hay như con nhện làm ra chiếc lưới để tự giam mình. Những người có tâm niệm phóng đãng luôn thấy đối tượng ái dục là một cái gì trong sạch. Nhưng nếu nhìn cho kỹ thì không có gì là tinh khiết hết. Mình có ảo tưởng là đối tượng kia sạch và đẹp, bởi vì có thể nó đang mang trên mình một cái vỏ sạch và đẹp. Nhưng kỳ thực bên trong, nội dung thì không có gì được gọi là sạch và đẹp cả. Lột trần mọi lớp vỏ che đậy ra để thấy được sự thật, để không bị đánh lừa bởi hình thức giả dối bên ngoài. Đó là phương pháp quán bất tịnh. Giác ý diệt dâm giả. Thương niệm dục bất tịnh. Tùng thị xuất tà ngục. Năng đoạn lão tử hoạn. Những ai thực tập chánh niệm sẽ có khả năng thấy được rằng cái đối tượng ái dục kia là bất tịnh. Do đó diệt trừ được dục ý, ra khỏi ngục tù và thoát khỏi tai nạn, già và chết. Giác ý diệt dâm giả. Giác có nghĩa là tỉnh thức. Cư sĩ Chi Khiêm đã dịch từ chữ sati. Sati có nghĩa là chánh niệm. Smriti. Giả là những người thực tập chánh niệm có thể diệt trừ được ái dục. Thường niệm dục bất tịnh. Thường nhớ rằng đối tượng ái dục kia là bất tịnh. Tùng thị xuất tà ngục. Nhờ đó mà ra khỏi địa ngục của hệ lụy, của tà ma. Năng đoạn lão tử nạn. Có khả năng chấm dứt được tai nạn của già và của chết. Quý thầy trong khi pháp đàm đã tìm ra được những điều khá hay. Các thầy thấy rằng những sư anh hay sư em nào đã đào được gốc ái dục, không còn suy nghĩ hay vương vấn về chuyện đó, thì những người ấy có rất nhiều hạnh phúc, có tiến bộ đều đều trong sự tu học. Và các anh em khác có thể đặt niềm tin vào họ. Có thầy nói, nhu yếu muốn được người khác phái thương yêu có thể được thay thế khi anh chị em cùng chơi với nhau, sinh hoạt chung với nhau trong chúng. Khi mình xây dựng được tình anh chị em đích thực, thì tình anh chị em đó có khả năng thay thế được nhu yếu kia, và mình không cần phải hướng tâm tới người khác phái nữa. Đời sống của người xuất gia dễ dàng hơn đời sống của người cư sĩ. Người cư sĩ tuy có vợ có chồng, nhưng họ có một đời sống rất khó khăn. Không phải có lứa đôi rồi là họ không còn vấn đề, mà có thể khi lấy nhau rồi họ còn có nhiều vấn đề hơn nữa. Con đường dễ đi là con đường xuất gia rộng lượng. Nói như vậy không có nghĩa là ai cũng phải đi xuất gia. Tuy kinh này là kinh Bụt dạy cho người xuất gia, nhưng ngay buổi đầu chúng ta đã đồng ý với nhau là người tại gia cũng có thể học được rất nhiều từ những lời dạy của kinh. Chúng ta phải nghiên cứu làm sao để có thể áp dụng được kinh này cho những người thực tập với hình thức cư sĩ. Thực tập trong một tăng đoàn xuất gia, có thầy, có sư anh, sư chị, sư em luôn nhắc nhở và giữ gìn cho nhau thì rất dễ. Là một cư sĩ tại gia, không được sống trong tăng thân. Mình phải cố gắng và khéo léo lắm mới có thể thành công. Những buổi pháp đàm rất quan trọng. Chúng ta thường pháp đàm chung, nhưng đôi khi cũng nên tổ chức pháp đàm riêng theo từng độ tuổi. Những người trẻ thỉnh thoảng cũng phải ngồi riêng, tại vì khi ngồi với nhau, người trẻ có thể nói ra những điều họ ngần ngại không muốn nói trước những người lớn tuổi hơn mình. Những người lớn tuổi cũng nên làm như vậy, nói với nhau những điều mà mình nghĩ những người trẻ chưa chấp nhận được. Người cư sĩ pháp đàm chung với người xuất sĩ, nhưng nhiều khi cũng phải pháp đàm riêng để tìm ra những phương pháp, đường lối thực tập phù hợp với đời sống tại gia của mình. Vấn đề ái dục là vấn đề muôn đời. Chúng ta thấy Đức Thế Tôn đã đi rất sâu vào trong vấn đề này. Ngài đã đưa ra những gốc rễ rất sâu sắc. Ngài nói rõ là dòng ái dục đi đôi với dòng tập khí và dòng mặc cảm. Mình gây hệ lụy cho mình và cho người khác vì mình có mặc cảm.
Mình muốn chứng tỏ mình là ai đó, mình có một giá trị nào đó, và do đó mình đưa người ta vào nỗi khổ niềm đau của sự vướng mắc. Rất là tội nghiệp. Sự phân tích của Đức Thế Tôn quả là sâu sắc. Chúng ta phải để hết tâm ý, tiếp nhận cho thấu đáo và hành trì cho hết lòng. Đây là bài pháp thoại Thiền sư giảng vào ngày 16 tháng 5 năm 2010 tại Thiền đường Nước Tĩnh, chùa Pháp Vân, xóm Thượng, làng Mai. Sáng nay khi đi thiền hành, tôi thấy hành tinh của chúng ta là một cái gì rất hiếm trong vũ trụ. Trong khoảng không gian bao la mà có được một sự biểu hiện như trái đất là một điều rất mầu nhiệm. Các nhà thiên văn học dùng kính viễn vọng để quan sát vũ trụ mà chưa tìm ra được một chỗ nào giống như hành tinh của chúng ta. Trong kinh có nói đến những cõi nước khác. Những cõi nước khác ấy chắc là có đó, nhưng chúng ở rất xa, và cho tới bây giờ các nhà thiên văn học vẫn chưa tìm ra được một hành tinh nào giống như trái đất của mình cả. Vì vậy, sự sống trên trái đất là rất quý giá. Người ta nói trên mặt trăng có nước đá, nhưng trên mặt trăng cũng không có sự sống. Nếu một ngày nào đó có người báo cáo có cỏ mọc trên mặt trăng, thì đó là một tin động trời. Cỏ mà mọc trên mặt trăng là một chuyện rất lạ. Nếu có cỏ mọc trên mặt trăng, thì những hãng bất động sản sẽ tìm cách lên đó để xây cất. Điều này chưa xảy ra, nhưng khoa học đang tìm cách làm cho trên mặt trăng có dưỡng khí. Sáng nay tôi nói với sư chú Pháp Thệ, trái đất của mình là một điều mầu nhiệm. Đi thiền hành trên trái đất cũng giống như là đang tiêu thụ trái đất. Mỗi bước chân của mình là để thưởng thức, để tiếp xúc với đất. Nếu mình có chánh niệm thì mỗi bước chân đem lại hạnh phúc, đem lại sự trị liệu và nuôi dưỡng. Thứ năm vừa rồi tại xóm mới, tôi đi thiền hành với bài kệ: mỗi bước chân là phép lạ, mỗi bước chân là trị liệu, mỗi bước chân là nuôi dưỡng, mỗi bước chân là thảnh thơi. Là hành giả, mình phải có khả năng đi một cách có hạnh phúc. Nếu có năng lượng của chánh niệm trong bàn chân, nếu ý thức được sự tiếp xúc của bàn chân với trái đất, mình sẽ có sự thích thú trong khi đi. Và khi ấy, mỗi bước chân thực sự là một phép lạ. Tổ Lâm Tế nói, mỗi bước chân là thần thông. Địa hành thần thông. Mình có thể làm phép thần thông bằng hai chân của mình. Ai nói là mình không thể làm phép thần thông? Tổ Lâm Tế nói, tất cả chúng ta đều có thể thi thố thần thông. Mà phép lạ đầu tiên là đi trên mặt đất. Bước đi tâm không bận tới quá khứ, tới tương lai, và không bị những dự án, những lo lắng kéo đi. Mỗi bước chân có thảnh thơi, có sự buông thư, thì mỗi bước đưa tới sự trị liệu, sự chuyển hóa, là nuôi dưỡng và chuyển hóa cho mình và cho cả trái đất. Bài kệ 20. Dĩ dục võng tự tề, dĩ ái cái tự phú, tự tứ phượt ư ngục, như ngư nhập cú khẩu. Tự cuốn lấy mình trong chiếc lưới ái dục, tự che mình bằng chiếc dù ái dục, là tự trói mình trong vòng hệ lụy, như con cá tự chui vào trong một chiếc nơm. Dĩ dục võng tự tề. Võng là cái lưới, tề là che lấp. Lấy cái lưới dục vọng mà tự che lấp mình. Dĩ ái cái tự phú. Cái là cái ô, phú là phủ lên, là che lấp. Lấy cái ô tham ái mà tự che đậy mình. Tự tứ phượt ư ngục. Tứ là phóng túng, phượt là trói lại. Tự mình phóng túng, tự mình trói mình lại trong ngục thất. Như ngư nhập cú khẩu, như con cá đi vào miệng nơm. Cú có thể đọc là cẩu, là cái nơm. Nơm là một cái bẫy để bắt cá, đang bằng tre có hai cửa. Cá đi vào rất dễ, nhưng không đi ra được. Bài kệ 21. Vi lão tử sợ tướng, nhược độc cầu mẫu nhũ, ly dục diệt ái tích, xuất vọng vô sở tệ. Bị cái già và cái chết bắt theo và lẫn quẩn bên cạnh đối tượng ấy như một con bê đi tìm vú mẹ. Lìa bỏ được dục, không đi theo vết xe của ái, thì có thể vượt thoát ra ngoài chiếc lưới ái ân, không còn bị bất cứ một cái gì làm hại mình nữa. Vì lão tử sợ tứ. Vi là bị, tứ có nghĩa là hầu hạ, là đi theo không rời. Bị cái già và cái chết thăm hỏi, đi theo sát nút. Nhược độc cầu mẫu nhũ. Nhược là giống như, độc là con bê, nghĩa là con bò con. Cầu là đi tìm,
Mẫu nhũ là sữa mẹ. Khi bị lọt vào lưới ái ân rồi thì mình đi quanh quẩn xung quanh đối tượng, giống như một con bê đi tìm vú mẹ, không thể đi xa được. Ly dục diệt ái tích. Khi thoát ly được ái dục và xóa được vết tích của nó, diệt ái tích. Xuất võng vô sở tệ. Xuất võng là ra khỏi lưới. Tệ là tệ hại, là hệ lụy. Vô sở tệ là không có gì làm mình hệ lụy, không có gì che lấp được mình nữa. Các bài kệ 20 và 21 có thể được xem như là trung tâm điểm của kinh. Cụm từ chiếc lưới ái ân được lấy ra từ bài kệ thứ 20 để làm tên kinh. Chúng ta có thể gọi kinh này là Ái Võng Kinh, kinh chiếc lưới ái ân, The Net of Love Sutra. Khi mình đã lấy cái lưới tham dục tự quấn mình, đã lấy chiếc ô ái ân tự che mình rồi, thì mình buông lung và tự đưa mình vào tù ngục như con cá đi vào miệng chiếc nơm. Khi bị lọt vào lưới ái ân rồi, mình bị cái già và cái chết dõi theo, như con bê đi tìm cầu sữa mẹ, không cách gì thoát ra được. Đây là những hình ảnh rất hay, đầy chất thi ca. Thi ca được làm bằng hai yếu tố, hình ảnh và âm điệu. Kinh kệ cũng vậy, cũng là thi ca, bởi vì trong đó có rất nhiều hình ảnh và âm điệu tuyệt vời. Theo dõi kinh, chúng ta thấy khi nói về ái dục, Bụt đã đưa ra rất nhiều hình ảnh sinh động và thực tế. Nào là cái cây, con vượn, dây leo, dòng nước lũ, con bê tìm vú mẹ, con cá chui vào nơm, vân vân. Và chúng ta đã chọn hình ảnh chiếc lưới đại diện cho các hình ảnh ấy để làm tên kinh. Chỉ khi nào lìa xa được ái dục, xóa hết những vết tích của nó, thì khi đó mình mới thực sự ra khỏi được cái lưới, không còn bị bất cứ một cái gì gây hệ lụy và làm hại được nữa. Mình là chàng dũng sĩ, là người có chí nguyện thực tập. Mình phải dũng mãnh giang tay xé toạc lưới ái ân. Mỗi vị xuất sĩ và mỗi vị cư sĩ nên viết một chứng từ thuật lại kinh nghiệm của mình về ái ân. Viết cho thật thì tự nhiên sẽ hay. Chúng ta hãy đọc lại bản dịch. Tự cuốn lấy mình trong chiếc lưới ái dục, tự che mình bằng chiếc dù ái dục, là tự trói mình trong vòng hệ lụy, như con cá tự chui vào trong một chiếc nơm, bị cái già và cái chết bắt theo và lẫn quẩn bên cạnh đối tượng ấy, như một con bê đi tìm vú mẹ. Lìa bỏ được dục, không đi theo vết xe của ái, thì có thể vượt thoát ra ngoài chiếc lưới ái ân, không còn bị bất cứ một cái gì làm hại mình nữa. Bài kệ 22. Tận đạo trừ ngục phược, nhất thiết thử bỉ giải. Dĩ đắc độ biên hành, thị vi đại trí sĩ. Đi trọn được con đường, cởi bỏ được mọi ràng buộc hệ lụy, giải phóng được mọi phân biệt kỳ thị, vượt qua được các ý niệm lưỡng nguyên. Đó mới thật là bậc xuất sĩ đại trí. Tận đạo trừ ngục phược. Đạo là con đường, tận đạo là đi cho hết con đường, không bỏ dở nửa chừng. Trừ ngục phược là cắt đứt, diệt trừ những sợi dây ràng buộc vào chốn ngục tù. Nhất thiết thử bỉ giải. Thử là cái này, bỉ là cái kia, chỉ cho sự phân biệt kỳ thị, discrimination. Cái này không phải là cái kia không phải là cái này. Giải là thấu suốt, và cũng có nghĩa là cởi trói. Hiểu thấu và cởi trói tất cả mọi ý niệm phân biệt, kỳ thị. Dĩ đắc độ biên hành. Độ là vượt thoát, biên là một bên, biên hành là vướng mắc vào một bên, vượt thoát sự vướng mắc vào một bên. Thị vi đại trí sĩ. Đó mới thật là bậc đại sĩ có trí tuệ lớn. Chân lý là cái này nằm trong cái kia, không thể lấy cái này ra khỏi cái kia. Trái và phải dường như đối lập nhau, nhưng nếu không có trái thì không có phải, và không có phải thì không có trái. Cha và con cũng vậy. Nếu không có cha thì không có con, và không có con thì không có cha. Người đàn ông đó nếu không có đứa con thì ông ta không thể được gọi là cha, và đứa con cũng vậy. Cũng nhờ có cha mà nó được gọi là con. Cha và con không thể tách rời nhau được. Nếu thấy được như vậy, tức là ta đã có thể nhất thiết bỉ thử giải, hiểu được và cởi trói cho tất cả mọi sự phân biệt kỳ thị. Nếu bị kẹt vào những quan niệm như cái này không phải là cái kia, cha và con là hai cái khác nhau, vật thể và tâm thức là hai cái khác nhau, sinh tử là hai cái khác nhau, có không là hai cái khác nhau,
thì đó là bị vướng vào cái thấy lưỡng nguyên, dualistic view, vướng vào biên hành. Trong truyền thống Cơ Đốc giáo, chúng ta quan niệm rằng có một Thượng Đế tạo ra thế giới, và có thế giới này là do Thượng Đế tạo ra. Thượng Đế và thế giới là hai cái khác nhau. Đó là một cách nhìn lưỡng nguyên. Chúng ta hãy thử đặt lại một câu hỏi là nếu không có tạo vật thì làm sao có thứ gọi là tạo hóa? Trả lời được câu hỏi đó rồi thì ta còn có thể thấy đấng sáng tạo và vật được sáng tạo là hai thực tại đứng ngoài nhau không? Con đường của đạo Bụt là con đường trung đạo, the middle way, không vướng vào bờ nào và vượt thoát mọi ý niệm phân biệt, cũng như một khúc gỗ trôi trên một dòng sông. Khúc gỗ đó muốn đi tiếp để trôi ra biển, nó phải không bị vướng vào một trong hai bờ. Nó phải đi con đường trung đạo, bằng không nó sẽ không bao giờ ra biển được. Khoa học bây giờ cũng bắt đầu thấy được những gì Đức Thế Tôn đã khám phá từ rất lâu. Họ đã nhận ra rằng tâm thức quan sát và thế giới được quan sát dính chặt vào nhau, không thể tách riêng ra được. Khi lấy tâm quan sát một đối tượng thì đối tượng đó bị thay đổi bởi sự quan sát kia. Khi một lượng tử, quantum, không bị quan sát, nó rất tự do, nó có mặt khắp nơi. Nhưng khi mình quan sát nó bắt đầu có vị trí trong không gian và thời gian. Vì vậy, các nhà khoa học đã bắt đầu đi tới kết luận là đối tượng quan sát và tâm thức quan sát không phải là hai cái riêng biệt tách rời nhau. Các nhà khoa học bây giờ đang vùng vẫy trong cái lưới nhị nguyên. Chúng ta may mắn được là học trò của Bụt. Vì vậy, chúng ta phải tinh chuyên đi con đường của Bụt để trở thành một con người tự do, một bậc đại sĩ có trí tuệ lớn. Muốn được như vậy, mình phải làm 3 điều. 1. Phải cởi được sợi dây ái dục để đi trọn vẹn con đường. 2. Không kỳ thị cái này và cái kia. 3. Không bị vướng vào cái nhìn lưỡng nguyên. Bài kệ thứ 22 rất là sâu. Nó là hạt giống của giáo lý trung đạo sau này. Chúng ta có Đại Trí Độ Luận, Trung Quán Luận. Những bộ luận lớn đó được đặt nền móng trên những câu kinh này. Những tư tưởng vĩ đại của Đại Thừa không phải là những cái gì mới, mà đã có sẵn trong đạo Bụt nguyên thủy. Bài kệ thứ 22 đủ để chứng minh cho điều đó. Bài kệ 23. Vật thân viện pháp nhân, diệt vật vi ái nhiễm, bất đoạn tam thế giả, hội phục đọa biên hành. Đừng thân cận với những kẻ đi ngược chánh pháp, cũng đừng để bị lôi kéo theo con đường ái nhiễm. Nếu chưa vượt thoát được thời gian thì hành giả vẫn còn bị kẹt vào cái thấy nhị nguyên. Vật thân viện pháp nhân. Vật là đừng, là không nên. Thân là gần gũi, kết bạn. Viện pháp nhân là những người đang đi ngược với chánh pháp. Đừng gần gũi với những người đi ngược với chánh pháp, tức là những người đang có đam mê, vướng mắc và cứng đầu, không chịu nghe lời nhắc nhở của những người bạn đồng tu. Diệt vật vì ái nhiễm. Diệt là cũng, nhiễm là dính vào, infected. Ái là ái dục. Câu này nghĩa là cũng đừng dính vào ái dục. Bất đoạn tam thế giả. Tam thế là quá khứ, hiện tại và vị lai, ý chỉ cho ý niệm thời gian. Nếu chưa vượt thoát được ý niệm về thời gian thì hồi phục đọa biên hành, vẫn còn bị rơi vào cái nhìn lưỡng nguyên. Đọa là rơi xuống. Vật thân viện pháp nhân, diệt vật phi ái nhiễm. Ta không nên thân cận với những người đi ngược với chánh pháp, bởi vì nếu gần họ, ta sẽ bị ảnh hưởng, sẽ bị kéo theo. Người đó có thể nói những câu khiến cho mình thoái thất Bồ Đề tâm, để họ có thêm đồng minh đi với họ trên con đường họ muốn. Ta chỉ nên thân cận với những người thực tập giới luật và uy nghi vững chãi, có niềm vui trong sự tu học. Trong đại chúng, có thể có 1 hay 2 người viện pháp nhân. Mình phải tìm cách giúp họ. Nếu mình quá yếu không giúp được, mình phải xa lìa người đó và nhờ đại chúng giúp cho họ. Bất đoạn tam thế giả, hồi phục đọa biên hành. Chúng ta sống trong thế kỷ thứ 21, thế kỷ mà trong khi các nhà khoa học còn đang tìm hiểu về những hiện tượng bên ngoài như khoa học lượng tử hay khoa thiên văn học, thì đồng thời họ cũng muốn gõ cửa, muốn chạm tới cái gọi là chân lý tối hậu, the ultimate, tức là bản môn. Khoa học muốn biết nguồn gốc của thực tại, của sự sống. Khoa thiên văn học và khoa vật lý học cũng muốn đi tìm cái nguyên thủy của thực tại. Các nhà khoa học đang gõ cửa bản thể học, the door of ontology,
The Door of Metaphysics. Nhà khoa học đang nói, vừng ơi mở ra, c'est ça me ouvre-toi. Các nhà thiên văn học đã nói tới hiện tượng Big Bang, tức là cái nguyên thủy của vũ trụ. Theo cái thấy của họ, thuở ban đầu chưa có vũ trụ, chỉ có một điểm rất nhỏ. Trong khi quan sát vũ trụ, nhà thiên văn học thấy các tinh hà mỗi ngày mỗi rời xa nhau với tốc độ rất lớn, và vũ trụ đang phình ra, expansion. Họ đã đồng ý với nhau là thời gian và không gian bắt đầu có từ giây phút gọi là Big Bang, còn trước đó không có không gian và thời gian. Các nhà thiên văn học nói rằng trước khi có vũ trụ thì chưa có thời gian và không gian. Các nhà khoa học lượng tử khi đi vào trong cái vô cùng nhỏ thì thấy rằng quan niệm về thời gian của chúng ta không còn chính xác nữa. Trong thế giới hàng ngày, thời gian là một mũi tên đi về một hướng. Nhưng khi đi vào thế giới lượng tử thì họ thấy các lượng tử có thể đi ngược lại. Các nhà khoa học bắt đầu thấy rằng một lượng tử không chỉ có mặt ở một chỗ, mà nó có thể có mặt ở khắp nơi. Và họ bắt đầu thấy được hình như thời gian và không gian là những sáng tạo của tâm thức. Cả khoa học vĩ mô, tức khoa thiên văn học, và khoa học vi mô, tức khoa học lượng tử học, đều công nhận rằng tâm của chúng ta tạo ra thời gian và không gian. Thời gian và không gian là do vật thể và tốc độ mà có. Nếu không có vật thể và tốc độ thì không có khái niệm về thời gian và không gian. Vì thời gian và không gian là tương tức, interbeing. Nếu các nhà khoa học không buông bỏ được ý niệm về thời gian và không gian, họ vẫn bị kẹt vào cái thấy lưỡng nguyên. Họ đòi hỏi phải có cái bắt đầu nên mới đi tìm cái gọi là Big Bang. Và vì có cái đầu nên sẽ có cái đuôi. Một ngày nào đó sẽ có cái gọi là Big Crunch. Các nhà khoa học có thể bị kẹt vào khái niệm thời gian là một cái gì đó có thật, như một thực tại ở ngoài. Cho nên họ đòi hỏi phải có một bắt đầu và một chung cục. Ngược lại, với cái nhìn của đạo Bụt, chúng ta thấy rằng không có cái gì là cái đầu và cũng không có cái gì là cái đuôi. Vô thủy, vô chung là ý niệm về bắt đầu và chung cục, chỉ là những ý niệm được sáng tạo bởi tâm thức con người. Theo đạo Bụt, cánh cửa bí mật mà các nhà khoa học đang cố công tìm vào đã được mở từ lâu rồi. The door is already open. Thực ra, nó chưa bao giờ từng bị đóng. Vấn đề là nhà khoa học có thể đi vào được hay không thôi. Nhà khoa học có trí năng của mình, nhưng trí năng đó không chắc đã đủ để đưa nhà khoa học đi vào thế giới của bản môn. Họ có thể có những đau buồn, những lo lắng, những sợ hãi, những khổ đau che lấp tâm tư của mình. Tâm của nhà khoa học có thể đang trĩu nặng hành trang của những cái thấy, những cái biết. Những cái thấy biết còn mang màu sắc lưỡng nguyên. Nếu chưa vượt thoát được ý niệm thời gian, họ vẫn còn bị rơi vào vòng luẩn quẩn của nhị nguyên. Đó chính là những chướng ngại ngăn không cho họ đi vào cánh cửa mầu nhiệm của thực tại. Có hai chướng ngại lớn, đó là phiền não chướng và sở tri chướng. Phiền não chướng tức là những vui, buồn, giận, ghét, thất vọng, đam mê, vân vân. Tâm thức của mình cũng như tâm thức của nhà khoa học đều đang bị những phiền não che lấp, và vì vậy không đi vào được thế giới của bản môn. Nhà bác học Einstein rất thông minh, nhưng trong đời sống cá nhân, ông đã có rất nhiều khổ đau và khó khăn với gia đình. Ông đã ly dị và khổ đau. Nếu Einstein không có những phiền não đó, chắc là ông đã đi xa hơn rất nhiều. Chúng ta cũng vậy. Chúng ta có thể là nhà khoa học hay không phải là nhà khoa học, có thể là nhà Phật học hay không phải là nhà Phật học. Nhưng nếu có phiền não chướng trong tâm, thì dù cho cửa bản môn có mở, mình cũng không đi vào được. Sở tri chướng là phiền não thứ hai. Sở tri là những cái mình biết, mình hiểu, những cái thấy của mình. Nếu mình còn bị kẹt vào ý niệm thời gian, còn thấy tâm thức và vật thể là những cái biệt lập, chủ thể và đối tượng là không tương quan với nhau, thượng đế và tạo vật là hai cái khác nhau, tách rời nhau, thì những cái thấy nhị nguyên đó ngăn không cho mình đi vào được thế giới của bản môn, thế giới của Niết Bàn. Đức Thế Tôn đã chỉ cho chúng ta phương pháp diệt trừ phiền não chướng và sở tri chướng, để chúng ta có thể đi vào được trong bản môn. Mình không cần gõ cửa, mình chỉ cần thực tập niệm, định và tuệ. Smriti, Samadhi, Prajna, gọi là tam vô lậu học, tức là ba môn học đưa tới sự giải thoát. Đây là khoa học của Bụt.
The Triple Science of the Buddha. Khoa học của Bụt không cần có những dụng cụ máy móc tối tân như kính viễn vọng hay máy gia tốc, accelerator, mà dụng cụ duy nhất cần được sử dụng chỉ là tâm thôi. Và thành công là khi mình diệt trừ được phiền não chướng và sở tri chướng, để tâm có đủ sáng suốt mà quan sát thực tại, buông bỏ đi hết những hành lý của phiền não và ý niệm lưỡng nguyên. Mình có đủ tự do đi vào bản môn. Nhà khoa học có đủ tự do đó hay không? Những kiến thức khoa học có giúp cho nhà khoa học đạt tới tự do hay không? Khoa học có thể giúp cho kỹ thuật phát triển, nhưng trong khi đó, nhiều người trong chúng ta vẫn bị cuốn theo những tham giận, kiêu căng, và vì vậy khổ đau của chúng ta càng ngày càng lớn. Trong kho tàng đạo Bụt có những kinh như kinh Rohitassa, kinh Kalama. Đó là những kinh mà Bụt dạy cho chúng ta cách đi vào thế giới bản môn, mà con đường là sử dụng tâm như một dụng cụ để thể nghiệm thực tại. Mình phải dùi mài, phải làm sáng cái tâm thì mới có thể thành công được. Khóa học 21 ngày sang năm có thể sẽ có chủ đề khoa học của Bụt, The Sciences of the Buddha, và mình sẽ nói về sự liên hệ giữa đạo Bụt và khoa học. Mình có thể mời vài nhà khoa học lượng tử và khoa học thiên văn tới để nói chuyện, nhưng chúng ta sẽ trình bày con đường của Bụt như một ngành khoa học. Khoa học này không chỉ dùng trí năng thôi thì chưa đủ. Trong đạo Bụt, ngoài trí năng, ý thức, mind consciousness, còn có tàng thức, store consciousness. Và chỉ khi nào chuyển hóa được tàng thức thì mới có đại viên cảnh trí. Thứ trí tuệ được miêu tả là sáng trong và chân thực như một tấm gương lớn. Thứ trí tuệ giúp ta đi vào thế giới của không sinh, không diệt. Xin tham khảo giáo lý chuyển hóa 8 thức thành 4 trí. Xin đọc một lá thư từ một sư cô trẻ viết cho tôi, đề cập tới vấn đề ân ái. Con xin thành kính tri ân sư ông đã sinh ra những thầy, những sư chú quá sức dễ thương, để cho con thương với một tình thương trong sáng, tình huynh đệ. Đối với con, tình thương đó linh thiêng và cao quý lắm, cho nên con không bao giờ dám làm hoen ố từ ngày con xuất gia cho đến bây giờ. Con thấy mình được an ninh bởi sự bảo hộ của tăng thân. Nếu ở ngoài đời, chắc con sẽ còn lận đận và khổ sở lắm với cái tình thế gian đó. Thương yêu nhau mà biết thực tập giới luật và uy nghi, biết tôn kính lẫn nhau, thì tình thương ấy rất đẹp và đưa mình đi rất xa. Trịnh Công Sơn có nói, may thay trong đời ngoài tình yêu còn có tình bạn. Tình bạn thường có khuôn mặt thật hơn là tình yêu. Sự bội bạc trong tình bạn cũng có, nhưng không nhiều. Tôi thấy tình bạn quý hơn tình yêu, vì tình bạn có khả năng làm hồi sinh được một cơn hôn mê và làm phục sinh một cuộc đời tưởng rằng không còn tái tạo được nữa. Đây là những lời của Trịnh Công Sơn dùng để ca ngợi tình bạn mà sư cô đã trích ra. Sư cô viết tiếp, thật vậy, tình bạn đã đưa con đi xa, và bây giờ tình huynh đệ còn đưa con đi xa hơn nữa. Thương nhiều người với tấm lòng rộng mở như vậy, con tin là sẽ không bao giờ len lỏi một bóng hình nào trong trái tim mình. Có người nói, nhìn vào người mình vướng mắc, quán bất tịnh thì sẽ trừ được tham dục. Riêng bản thân con thì con tập quán những cái thiện, cái mỹ của người đó mà thôi. Bởi vì những vị đó rất đẹp và dễ thương, làm sao con có thể quán cái không đẹp và không dễ thương ở nơi vị đó được? Con nhìn vị đó đẹp quá, con thương quá, và con không muốn cái đẹp đó mất đi. Lý tưởng của quý vị đang bừng cháy trong quý vị, và lý tưởng của con cũng đang bừng cháy trong con. Thì tại sao con lại dám làm cho ngọn lửa ấy tắt liệm đi bằng sự mê mờ thiếu sáng suốt của mình? Cũng giống như một bông hoa, chính vì nó đẹp, chính vì nó tươi mát, luôn làm đẹp cho cuộc đời, cho nên mình phải tôn trọng và trân quý nó. Nó phải ở đúng vị trí của nó thì nó mới đẹp, và mọi người được chiêm ngưỡng. Còn nếu như thấy đẹp mà chiếm làm của riêng cho mình thì tội nghiệp quá, cái đẹp đó sẽ không tồn tại được nữa. Con nghĩ cái khổ của sự nghèo đói, thiếu thốn chắc có lẽ cũng không bằng cái khổ của một người vướng vào chiếc lưới kia. Nó có thể giết chết cuộc đời mình bằng những sợi dây nhợ đang dính vào nhau và đang luôn cả tuổi trẻ với bao nhiêu ước mơ và hy vọng. Càng vùng vẫy thì càng cuốn quanh không tìm được lối thoát. Cái khổ này cũng giống như một người bị bệnh nan y. Cho dù có thầy giỏi, thuốc hay cũng không thể nào chữa lành. Con không biết trước được là sau này sẽ như thế nào. Nhưng từ khi xuất gia cho đến nay,
Con thấy với con như vậy là đủ lắm rồi, và con rất hài lòng với tình thương con đang có. Tình thương đó cũng xứng đáng để cho con đi xuất gia, để cho con vứt bỏ mọi thứ để đến với con đường này và để học được chữ thương. Thương như thế con thấy khỏe và tự do lắm. Với tình thương này con không cảm thấy có sự sợ hãi, bởi vì con thấy được an toàn cho con và cho đối tượng thương yêu của con. Tình thương này rất đẹp, đã đem đến cho con sự quân bình, và con cảm thấy mình đã đủ, không còn gì cần phải tìm cầu rong ruổi nữa. Nếu học được nghệ thuật thương thì tình thương đó sẽ làm thăng hoa đời sống và trưởng dưỡng tâm Bồ Đề, để cùng nhau thực hiện chí nguyện độ sinh và phụng sự Tam Bảo. Bức thư này được viết bởi một sư cô, nhưng bức thư này cũng có thể được viết bởi một thầy hay một sư chú. Sư chú cũng có thể viết: con xin thành kính tri ân sư ông đã sinh ra những sư cô quá sức dễ thương, để cho con thương với một tình thương trong sáng, tình huynh đệ. Đối với con, tình thương đó linh thiêng và cao quý lắm, cho nên con không bao giờ dám làm hoen ố từ ngày con xuất gia cho đến bây giờ. Con thấy mình được an ninh bởi sự bảo hộ của tăng thân. Nếu ở ngoài đời, chắc con sẽ còn lận đận và khổ sở lắm với cái tình thế gian đó. Thương yêu nhau mà trong đó có chất liệu của sự thực tập giới luật và uy nghi, biết tôn kính lẫn nhau, thì tình thương ấy rất đẹp và đưa mình đi rất xa. Đây là bài pháp thoại thiền sư giảng vào ngày 20 tháng 5 năm 2010 tại thiền đường Hội Ngàn Sao, chùa Cam Lộ, xóm Hạ, trong khóa tu mùa xuân. Bài kệ 24: nhược giác nhất thiết pháp, năng bất trước chư pháp, nhất thiết ái ý giải, thị vi thông thánh ý. Thấy và hiểu được tự tánh các pháp, không bị vướng vào một pháp nào, biết cách gỡ ra mọi sợi dây ái dục trong tâm ý. Như thế là đã nắm được ý chỉ của Bụt. Nhược giác nhất thiết pháp. Nếu giác ngộ được bản tính của tất cả các pháp, năng bất trước chư pháp, và có khả năng không bị dính vào các pháp. Bất trước là không bị kẹt vào. Sở dĩ mình bị kẹt vào là tại vì mình chưa hiểu nó, mình chưa thấy được chân tướng của nó. Nếu hiểu được chân tướng của nó thì mình sẽ không bị kẹt vào nó. Nó có trở thành một cái bẫy hay một nhà tù hay không là do mình có thấy được nó hay không. Chúng ta thấy rất rõ, sự giải phóng, sự cứu chuộc không phải do ân huệ của một vị thần linh ban tới, mà do trí tuệ của mình. Giác là trí tuệ, là sự tỉnh thức, enlightenment. Thấy được chân tướng của đối tượng đó, mình sẽ không trở thành nô lệ của nó, mình không trở thành nạn nhân của nó, và nó không trở thành tù ngục của mình. Nếu thấy được bản chất của tất cả các pháp thì sẽ có khả năng không bị dính vào những pháp ấy. Nhất thiết ái ý giải. Ái ý là dục ý, là tâm ái dục, tâm ham muốn của mình. Giải là cởi ra. Chữ giải cũng có nghĩa là hiểu, nhưng ở đây có nghĩa là thoát ra. Tất cả dục ý đều được cởi bỏ. Ái ý là một sợi dây. Trong truyện Kiều có câu: lại mang lấy một chữ tình, khăng khăng mình buộc lấy mình vào trong. Giải là cởi trói, cởi bỏ sợi dây ái ý. Thị vi thông thánh ý. Như thế là đã hiểu được lời dạy của Đức Thế Tôn. Thánh là bậc thánh nhân, là Đức Thế Tôn. Thông là hiểu được. Bài kệ 25: chúng thí kinh thí thắng, chúng vị đạo vị thắng, chúng lạc pháp lạc thắng, ái tận thắng chúng khổ. Trong các thứ hiến tặng chánh pháp là quý hơn cả. Trong các mùi hương, hương đạo đức là thơm tho hơn hết. Trong các thứ hạnh phúc được sống trong chánh pháp là hạnh phúc lớn nhất. Không có phương pháp nào chiến thắng được khổ đau một cách tận cùng bằng sự thực tập dứt trừ ái dục. Chúng thí kinh thí thắng. Chữ thí còn được đọc là thi. Thi có nghĩa là làm, thi hành. Nhưng chữ thí ở đây được đọc là thí, tức là hiến tặng. Trong các loại hiến tặng kinh là quý hơn hết. Chữ kinh không có nghĩa là cuốn kinh mà thôi, mà còn có nghĩa là giáo pháp của Bụt dạy, chỉ cho người thoát ra khỏi tình trạng hệ lụy, gọi là pháp thí. Có 3 loại bố thí: tài thí, pháp thí và vô úy thí. Tài thí là cho tiền bạc, cơm ăn áo mặc để bớt nghèo khổ. Pháp thí
là cho một con đường để thoát khỏi tình huống bế tắc, khổ đau. Trong 3 loại hiến tặng thì pháp thí là quý hơn cả. Thắng là thù thắng, chủng vị đạo vị thắng. Trong các loại vị ngon ngọt, hương vị của đạo đức là ngon ngọt hơn hết. Chủng lạc, pháp lạc thắng. Trong tất cả các niềm vui của sự thực tập giáo pháp là lớn hơn cả. Được có cơ hội để thực tập giáo pháp với những người bạn tu của mình là một niềm vui rất lớn, nhưng mình lại bỏ đi niềm vui đó, pháp lạc, Dhamma Sukha, thì rất uổng. Trong các thứ hạnh phúc thực tập chánh pháp là hạnh phúc lớn nhất. Theo nguyên tắc, mình là người hạnh phúc nhất trên đời vì mình đang có pháp lạc. Ái tận thắng chúng khổ. Chúng khổ là tất cả mọi khổ não. Muốn vượt thắng được mọi khổ não, phương pháp hay nhất là chấm dứt ái nhiễm. Chính ái nhiễm đem tới khổ đau nhiều nhất. Chấm dứt ái nhiễm là phương pháp diệt trừ khổ đau hay nhất. Ở đây đưa ra 3 ví dụ: bố thí, hương vị và giáo pháp, để kết luận rằng trong những phương pháp diệt khổ thì chấm dứt ái dục là phương pháp hay nhất. Bài kệ 26. Ngu dĩ tham tự phượt, bất cầu độ bỉ ngạn. Tham vi bại xứ cố, hải nhân diệt tự hại. Người u mê thường lấy sợi dây tham dục để tự trói mình. Người ấy chưa có ước mong vượt sang bờ bên kia. Tham dục gây bại hoại, đem lại tai họa cho mình và cho kẻ khác. Ngu dĩ tham tự phượt. Tham là tham dục, tự phượt là tự trói mình, giải là mở trói. Người u mê, không thông minh, thường lấy sợi dây tham dục để tự trói mình. Bất cầu độ bỉ ngạn, không có sự mong ước đi qua bờ bên kia. Bờ bên kia là bờ của an vui, của tự do, của thảnh thơi. Nhưng người này không có tư niệm thực đó, rất là tội nghiệp. Người tu phải bắt đầu ý nguyện muốn vượt thoát bờ bên này để đi sang bờ bên kia. Ước nguyện đó rất quý, vì không có chí nguyện thì đời đời kiếp kiếp mình sẽ ở trong trầm luân khổ ải. Người không có trí tuệ lấy sợi dây tham dục để tự trói mình và không có nhu yếu đi sang bờ bên kia. Cho tôi suốt đời được làm một tên nô lệ, đó là ý muốn của người đó. Người đó không muốn có tự do. Là người xuất gia, mình nói ngược lại, tôi chỉ muốn một cái, đó là tự do. Tham dục vì xứ cố. Tham dục đưa mình tới hoàn cảnh bại hoại. Hại nhân diệt tự hại. Tham dục làm hại cuộc đời của mình và làm hư cả cuộc đời của người khác. Khi bị vướng vào sợi dây tham dục, mình gây khổ đau cho người khác. Mình lạm dụng tình dục của trẻ em. Mình lạm dụng tình dục của người lớn. Mình làm tan nát gia đình và cuộc sống của họ. Đồng thời, mình cũng làm tan nát cuộc đời của chính mình. Bài kệ 27. Ái dục ý vi điền, dâm oán si vi chủng. Cố thí độ thế giả, đắc phước vô hữu lượng. Tâm tham dục là ruộng đất, tham sân si là hạt giống. Đối với người có khả năng bố thí và độ đời thì những phước đức thu hoạch được không thể đo lường. Ái dục ý vi điền. Điền là ruộng, tâm ái dục là một thửa ruộng. Dâm oán si vi chủng. Trong thửa ruộng đó, mình gieo hạt giống tham, sân và si. Chủng là hạt giống. Dâm là tham dục. Oán là sự giận hờn. Si là sự u mê. Ái dục, oán hờn, si mê, 3 loại hạt giống đó mình đã gieo vào trong miếng đất của tâm ý. Cố độ thí độ giả. Cho nên những người biết thực tập bố thí và độ đời, đắc phước vô hữu lượng. Phước đức không thể nào đong được. Đắc phước là phước đức thu hoạch được. Trong bản tiếng Pali, phước là thu hoạch lớn, Mahapala, Great Harvest. Phala là hoa trái. Những người biết thực tập bố thí và độ đời thì gặt hái được những hoa trái không thể đo lường. Chúng ta có thể tập hợp 2 bài kệ 26 và 27 thành một bài kệ cho sát với bài kệ thứ 356 trong Dhammapada tạng Bali. Ngu dĩ tham tự phượt, bất cầu độ bỉ ngạn. Ái dục ý vi điền, dâm oán si vi chủng. Tham vi bại xứ cố, hại nhân diệt tự hại. Cố thí độ thế giả, đắc phước vô hữu lượng. Người u mê thường lấy sợi dây tham dục để tự trói mình. Người ấy chưa có ước mong vượt sang bờ bên kia. Tâm tham dục là ruộng đất,
tham sân si là hạt giống. Cái tham dục đó gây bại hoại cho mình và cho người khác. Trái lại, đối với người có khả năng bố thí và độ đời thì những phước đức thu hoạch được không thể đo lường. Bài kệ 28. Bạn thiểu nhi hóa đa, thương nhân truật dịch cụ, thị dục tặc hại mạng, cố tuệ bất tham dục. Người đồng hành thì ít, hàng hóa chuyên chở thì nhiều. Kẻ thương nhân lâm vào trạng thái lo lắng, kinh sợ, biết rằng cái đam mê dục lạc là tên giặc có thể làm tổn hại thân mạng của mình. Bậc trí giả không còn chạy theo tham dục. Bạn thiểu nhi hóa đa, bạn là người đồng hành. Người đồng hành thì ít mà hàng hóa thì nhiều. Đây là những người đi buôn, đi qua những khu rừng vắng hay những sa mạc rất nguy hiểm. Họ có thể bị cướp và mất mạng như chơi. Đi buôn rất nguy hiểm. Nếu mình chở hàng hóa nhiều mà số lượng người đi cùng với mình thì ít, thì có thể bị cướp chặn đường lấy hàng hóa và giết mình. Thương nhân truật dịch cụ. Thương nhân là người đi buôn, truật là sợ hãi, dịch là kinh hoàng, cụ là sợ. Hàng hóa thì nhiều mà người đồng hành thì ít. Người thương nhân lâm vào hoàn cảnh hoảng sợ, kinh hoàng. Thị dục tặc hại mạng. Thị là ham thích, tham đắm. Ham thích ái dục là những tên cướp làm hại tính mạng của mình. Đó là những tên cướp chặn đường lấy đồ và giết hại thương gia. Cho nên mình phải sợ những tên giặc đó. Những tên giặc đó là ai? Những tên giặc đó, tên của nó là ái dục. Sự ham thích ái dục là những tên giặc chặn đường ám hại mình. Cố tuệ bất tham dục, cho nên những người có tuệ giác không vướng vào tham dục. Trong bản tiếng Pali nói, mình sợ hãi giống như một con thỏ sợ bị người ta bắt. Đây là bài pháp thoại thiền sư giảng vào ngày 23 tháng 5 dương lịch năm 2010 tại thiền đường Trăng Rằm, chùa Từ Nghiêm, xóm Mới. Hôm nay chúng ta đọc những bài kệ cuối của kinh Chiếc lưới ái ân. Bài kệ 29. Tâm khả tức vi dục, hà tất độc ngũ dục, vi khả tuyệt ngũ dục, thì nải vi dũng sĩ. Năm thứ tham dục phát sinh khi tâm mình cảm thấy có sự khả ý. Phải mau chóng chấm dứt cả năm thứ tham dục, đó mới thật là người dũng sĩ. Tâm khả tức vi dục. Khả có nghĩa là dễ chịu. Ví dụ như khả ái là dễ thương, vừa ý mình. Tâm khả là tâm ưa thích. Nhìn cái vẻ bề ngoài hấp dẫn lôi cuốn, mình bị đánh lừa và cho nó là khả ý và vướng vào nó. Một khi đã vướng vào rồi, mình sẽ đau khổ vô cùng. Trong kinh có một ví dụ rất dễ hiểu. Có một người rất khát nước, khát tới cháy cổ. Người ấy thấy có một cốc nước màu hồng trông rất đẹp, vừa thơm vừa mát. Người ấy nghĩ nếu mình được uống cốc nước đó vào thì sẽ dễ chịu vô cùng. Nhưng nhìn kỹ thì thấy có một tờ giấy dán trên cốc. Nước có thuốc độc, uống vào nếu không chết thì cũng ngất ngư. Mình cũng có một chút trí tuệ nên thấy rằng không nên uống nước này. Thứ nước này rất nguy hiểm. Nếu uống vào mình có thể chết hoặc ngất ngư. Nhưng vì mình đang khát quá, mà cốc nước kia lại có một bề ngoài rất khả ý, nên mình liều nói, thôi kệ, mình cứ uống, có chết thì chết. Đó là tâm lý của rất nhiều người, biết là chết mà vẫn uống. Trong khi đó, mình có thể đi thêm một đoạn nữa để có thể tìm ra được một nguồn nước trong lành, hoặc có thể tìm ra một vài phương pháp giải khát khác. Nhưng mình không chịu, bởi vì cốc nước đó có một bề ngoài khả ý quá. Giống như một con cá đang bơi lội trong hồ nước. Nó trông thấy một con mồi rất ngon, nó liền lao tới muốn đớp. Một con cá khác khuyên, đừng đớp, trong con mồi đó có lưỡi câu. Nếu ngươi đớp nó, ngươi sẽ lãnh đủ. Chính ta đã từng đớp mồi, từng bị móc họng lên, may mà ta rớt xuống. Trong con mồi ngon mắt ấy có một lưỡi câu. Nhưng con cá kia còn trẻ, còn thiếu kinh nghiệm, nên nó nói, tại sao lại không đớp, nó ngon như vậy cơ mà. Và nó cắn. Cố nhiên là nó bị lưỡi câu móc lên. Phía trong cái hấp dẫn ẩn chứa một tai nạn, đó là một lưỡi câu. Đối tượng của dục cũng vậy, nó rất hấp dẫn, nhưng ẩn bên trong đó là một lưỡi câu. Mình cắn vào thì bị móc họng. Đó gọi là khả ý. Nếu tâm thấy đó là khả ý thì dục mới sinh khởi. Một người có trí tuệ nhìn vào cốc nước thì nói, nước đó uống vào chỉ thấy dễ chịu trong vài phút, rồi sau đó mình sẽ ngất ngư và có thể chết luôn. Vậy mình uống làm gì? Trí tuệ đó đủ để che chở mình. Sự giải thoát cho trí tuệ mà có.
Người có trí tuệ thì được cứu thoát bởi trí tuệ của mình.